Phật từng nghe qua bài ca dao mà sao vẫn không độ nàng. Một tiếng mõ không che đi vạn ý phàm, là bị ngạn hoa phù tương tư đường xưa loang lô vết máu. Mộng này chết đoạn một khúc thơ sầu. Trùng phùng nơi giang hải thăm sâu, nàng có muốn quay đầu không? Nàng cố chấp như chưa tin vào ý Phật. Thủy chiều lên khi điều bay cao, trần gian không còn ai